Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món bánh tét chiên vừa nhanh vừa đơn giản. Với cách làm này, mình không cần phải gói bánh, không cần phải hấp. Thành phẩm bánh bên ngoài giòn, bên trong mềm. Đặc biệt, phần nhân vô cùng thơm ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi nấu phần nếp. Hana sử dụng 300g nếp. Sau khi vo thật sạch, cho vào nồi. Thêm 1 muỗng cà phê đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và 300ml nước. Dùng muỗng trộn đều lên. Sau đó mình sẽ nấu giống như nấu cơm. Sau khi cơm nếp chín thì mình sẽ xới đều lên và bấm nút nấu một lần nữa. Cơm nếp chín hoàn toàn thì mình cũng xới đều một lần nữa và để cho thật là nguội. Kế tiếp, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân đậu xanh thịt. Đậu xanh Hana sử dụng 100g đậu xanh ca. Sau khi vo thật sạch, cho nước ấm vào ngâm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Khi đậu xanh nở, mình sẽ đem vo lại thật sạch và cho vào son. Thêm vào 600ml nước. Đậy nắp lại, nấu cho tới khi đậu xanh gần sôi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh, kẻo bị trào ra bếp. Đậu bắt đầu gần sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra và nấu thêm 5 phút nữa ở lửa vừa. Sau 5 phút, mình sẽ cắt bỏ hết phần bọt trên mặt đậu và phần nước. Cho đậu trở lại bếp, dàn đều ra, đậy nắp lại, nấu ở lửa thật nhỏ cho tới khi đậu xanh mềm. Khi đậu xanh đã chín mềm hoàn toàn thì mình tắt bếp và dùng giá tán nhuyễn. Thịt heo thì Hana sử dụng 200g thịt ba chỉ. Sau khi lóc bỏ da thì mình sẽ đi cắt miếng nhỏ và mỏng. Gia vị ướp thịt gồm có 10g hành tím, 1 đầu hành lá, 1 tép tỏi, 1/2 muỗng cà phê tiêu hạt, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, 1 muỗng cà phê đường cát. Mình sẽ dùng chai giã nhuyễn phần hỗn hợp này ra. Thêm vào 1 muỗng cà phê nước mắm. Nước mắm làm cho thịt sẽ thơm ngon hơn. Trộn đều lên và cho hết phần thịt vào ướp. Để khoảng 15 phút cho thịt thấm. Sau 15 phút, bắt một cái chảo lên bếp,
thêm dao 2 muỗng canh dầu ăn, đun nóng dầu lên. Sau đó cho 1/2 muỗng canh hành tím băm vào phi thơm. Khi hành tím có mùi thơm thì mình sẽ cho hết phần thịt vào, xào cho tới khi thịt gần chín. Và cho hết phần đậu xanh mình đã chuẩn bị trước. Tiếp tục xào ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút nữa. Để kết dính phần nhân lại, Hana sử dụng thêm 1 muỗng canh tinh bột bắp và 2 muỗng canh nước, khuấy đều lên. Cho từ từ phần hỗn hợp này vào nhân. Sau đó mình sẽ xào thêm 1 phút nữa thì tắt bếp. Và để khoảng 10 phút cho nhân nguội bớt. Sau 10 phút mình sẽ cho hết phần nhân vào một cái túi ni lông có chiều ngang khoảng 20 cm. Và lăn thành hình trụ dài có đường kính khoảng 5 cm. Sau khi chuẩn bị hết phần nhân thì mình sẽ chuyển qua phần nếp. Nếp bây giờ đã nguội hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn mình đeo bao tay và mình dùng tay bóp cho nếp hơi nhuyễn một xíu. Cô bác, anh chị và các bạn đừng bóp lâu quá. Mình chỉ cần khoảng 30 giây là được. Đừng bóp nếp nhuyễn quá, vì làm như vậy phần bánh sau khi chiên không được nở, bánh sẽ hơi bị cứng. Mình cũng chuẩn bị một cái bao bằng với cái bao đựng đậu xanh lúc nãy. Sau đó cho hết phần nếp vào, cán đều ra. Mình chỉ cần cán nếp, sao cho phần nếp bọc kín phần nhân là được. Bây giờ mình sẽ pha hỗn hợp bột, gồm có 12g bột nếp, 6g bột gạo, 1/4 muỗng cà phê bột nở, và 2 muỗng canh nước. Mình sẽ khuấy đều lên. Tiếp tục thêm vào 1 muỗng cà phê dâu. Mình pha hỗn hợp như vậy thì khi chiên xong, phần bột bên trong không bị cứng, rất là giòn và xốp. Trải một ít hỗn hợp bột lên trên mặt nếp, sau đó cho nhân vào gói lại. Phần bột nếu mà còn dư một chút khi chiên bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể nhúng bánh vào bột khi chiên
Bánh rất là giòn và xốp, không bị cứng. Sau khi bọc nếp xong, mình sẽ dùng tay dán hai mép nếp lại với nhau. Sau đó mình sẽ gối phần bánh này lại. Sau khi tạo hình xong, Hana đo được có chiều dài khoảng 30 cm. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn thích làm khoanh bánh to hay nhỏ mà điều chỉnh. Mình sẽ để bánh khoảng 15 phút cho bánh sét lại. Sau 15 phút, bây giờ phần bánh của Hana rất là mềm và dẻo. Bánh không bị rớt nhân ra ngoài. Để cắt bánh được dễ dàng hơn thì cô bác, anh chị và các bạn thoa một ít dầu ăn vào dao và mình sẽ cắt khoanh, lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Mình đừng có bọc phút ráp, vì mình bọc màng bọc thực phẩm thì phần thịt rất là khó cắt, dễ bị rớt nhân. Để chiên bánh, mình sẽ đun nóng 3 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, mình sẽ xếp những khoanh bánh vào. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ chừa khoảng cách, đừng xếp gần quá, vì phần nếp dễ bị dính. Mình sẽ chiên ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi vàng đều hai mặt thì mình sẽ vớt ra. Và đây là thành phẩm bánh tét của Hana sau khi chiên xong. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích vàng hơn, mình có thể chiên lâu hơn một xíu. Với cách làm này rất là đơn giản. Mỗi khi thèm bánh tét chiên, chỉ cần bỏ ra một ít thời gian là mình sẽ có một món bánh rất là ngon. Bánh chiên không hết, cô bác, anh chị và các bạn có thể cất lại tủ đông
Khi nào ăn, mình đem ra ngoài xả đông và mình chiên. Nếu mà chiên xong ăn không hết, cô bác, anh chị và các bạn có thể cất trong tủ lạnh. Hana để trong tủ lạnh sau một đêm đem ra, nếp vẫn mềm, không bị cứng. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.